Tại thị trấn nọ vào năm 1972, một xác chết bị gặm nhấm đã được tìm thấy. DNA của động vật và con người đã được phát hiện trong bộ lông của hiện trường. Căn cứ vào vết chảy xước và dấu răng trên thi thể, cuối cùng lại phát hiện đây là một vụ người sói làm người bị thương. Người anh em tốt của tôi, Trương Đại Vĩ, là một đạo diễn. Sau khi nghe nói về sự kiện của người sói, anh ta đã có một tâm huyết, muốn làm phim về quá trình điều tra vụ án. Là bộ phim đầu tiên của riêng mình có tên là Thành phố kinh dị, người gấu đại chiến người sói. Vì thế, hắn tìm được cảnh sát trưởng Cao và cảnh sát trưởng Mập Mạp phụ trách vụ án này, lấy được toàn bộ quyền chụp ảnh và đi tới nhà hàng khả nghi. Thông qua điều tra, nơi này là nơi nạn nhân khi còn sống đều hay đến đây. Trương Đại Vĩ và cảnh sát trưởng trốn ở bên ngoài nhà hàng, âm thầm theo dõi. Ngay sau đó, một người đàn ông vội vàng đi tới cửa nhà hàng, liên tục kiểm tra tình hình xung quanh. Vì các nạn nhân chủ yếu là phụ nữ, người đàn ông này được liệt kê vào dạng nghi ngờ lớn nhất. Ngay sau đó, một người phụ nữ bước vào nhà hàng và ở lại với người đàn ông, và 1 giờ sau đó họ rời khỏi nhà hàng. Trương Đại Vĩ theo bọn họ đến nơi ở của nghi phạm. Người đàn ông sau khi vào nhà khóa cửa lại, còn che cửa sổ, hành vi rất khả nghi. Không lâu sau bên trong truyền ra tiếng thét chói tai của người phụ nữ. Cảnh sát trưởng Cao và cảnh sát trưởng Mập ngay lập tức cầm vũ khí xông vào. Lúc này tôi lại nhìn bầu trời, vừa đúng đêm trăng rằm. Nếu như nam nhân này thật sự là sói, lần hành động này sẽ lành ít dữ nhiều. Cảnh sát trưởng Mập dùng hết sức mình mở cánh cửa ra. Sau khi vào trong nhanh chóng tìm thấy lông và vết máu của động vật trong nhà, nhưng lại không tìm thấy nghi phạm. Sau một thời gian tìm kiếm, cảnh sát trưởng Cao trong một căn phòng phát hiện người phụ nữ trốn trong góc. Người phụ nữ bị hoảng sợ nghiêm trọng, căn bản hỏi không được thông tin gì. Trương Đại Vĩ ở lại trong phòng trông coi người phụ nữ. Cảnh sát trưởng Mập tiếp tục tìm kiếm trong phòng. Cảnh sát trưởng Mập nghiêng người quan sát đáy giường, đột nhiên đối diện giường đi vào một người, nhìn sợ tới mức lập tức đứng dậy. Lúc này mới phát hiện là cảnh sát trưởng Cao. Trên mặt cảnh sát trưởng Cao lộ ra biểu cảm kỳ quái, vẻ mặt sợ hãi nói: khi tôi vừa đến nơi phát hiện thi thể nghi phạm kia, cái chết của hắn giống hệt các nạn nhân khác. Cái gì? Nếu hắn không phải người sói, vậy người sói kia ở đâu? Không ổn, là nữ nhân kia. Hai người lúc này ý thức được có gì đó sai, liền chạy về phía Trương Đại Vĩ. Lúc này Trương Đại Vĩ vẻ mặt kiêu ngạo: có ta ở đây rồi cô đừng sợ, trên đời này còn không có chuyện gì dọa được Trương Đại Vĩ ta, vì vậy cô nhất định phải. Đúng lúc này, Trương Đại Vĩ nhìn thấy hai cảnh sát trưởng chạy như điên về phía mình. Bọn họ lớn tiếng hô to mau rời đi, tránh xa người phụ nữ kia ra. Trương Đại Vĩ thập phần khó hiểu nhìn về phía sau. Lúc này người phụ nữ trong nháy mắt biến thành người sói mồm nhọn răng nanh, há to miệng hướng về phía Trương Đại Vĩ. Trong phút chốc hai cảnh sát trưởng đã nhả đạn liên tục về phía người sói. Nó nhanh chóng bị tiêu diệt ngay tại chỗ. Mà bộ phim của Trương Đại Vĩ cũng nhận được lời khen ngợi của khán giả. Có rất nhiều người like và đăng ký, chờ ngày bộ phim ra rạp.